Bạn có thể nghĩ, người làm giàn khoan được trả lương cao chỉ vì họ đối mặt với nguy hiểm, họ đứng sát bên bão tố, lửa cháy và những cỗ máy khổng lồ. Nhưng sự thật đáng sợ hơn, một sai sót cực nhỏ bị bỏ qua trong vài phút, một tín hiệu bị hiểu sai, một bước kiểm tra bị xem nhẹ, hay chỉ vài giây mất tập trung là có thể khiến cả một pháo đài thép nghìn tỷ trên biển hoàn toàn mất kiểm soát. Sự nguy hiểm đó chính là cái giá phải trả để vận hành một trong những cỗ máy in tiền khổng lồ nhất hành tinh. Theo báo cáo mới nhất của Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA và tổ chức nghiên cứu Rystad Energy, khai thác ngoài khơi vẫn là xương sống của năng lượng toàn cầu, chiếm khoảng 28% tổng sản lượng dầu mỏ thế giới. Tại Hoa Kỳ, báo cáo của CSB về Deepwater Horizon cho thấy nhiều rào cản kỹ thuật, quy trình và con người có thể cùng thất bại trong một chuỗi sự kiện. Ở Việt Nam, mỏ Bạch Hổ nổi tiếng với dầu, nằm chủ yếu trong đá móng granite nứt nẻ, một đối tượng khai thác đặc biệt phức tạp. Mến chào quý vị và các bạn. Trong video này, tôi muốn cùng bạn bóc tách sự thật phía sau mức lương cao ấy. Hãy đăng ký DECODE 360 Lab để ủng hộ kênh tiếp tục kiểm chứng dữ liệu và kể thêm những câu chuyện khoa học đáng tin cậy. Trước đây, mỗi lần nhìn thấy hình ảnh một giàn khoan giữa biển, tôi nghĩ đó là một khối thép khổng lồ dùng để khoan dầu. Khi tìm hiểu, tôi nhận ra đó là một trong những công trình kỹ thuật phức tạp nhất thế giới. Theo các tài liệu kỹ thuật của ngành dầu khí, giàn khoan ngoài khơi giống một thành phố công nghiệp thu nhỏ hơn là một cỗ máy đơn lẻ. Bên trong đó có hệ thống phát điện, xử lý nước, điều khiển tự động, thông tin liên lạc, phòng y tế, khu sinh hoạt, xưởng cơ khí, kho vật tư và hàng nghìn thiết bị phải phối hợp với nhau gần như liên tục suốt ngày đêm. Nếu một mắt xích quan trọng dừng hoạt động không đúng thời điểm, không chỉ sản lượng bị ảnh hưởng mà cả chuỗi vận hành cũng có thể phải điều chỉnh để bảo đảm an toàn. Điều làm tôi bất ngờ là không có một kiểu giàn khoan duy nhất. Ở vùng nước nông, người ta có thể sử dụng giàn cố định gắn xuống đáy biển. Khi tiến ra vùng nước sâu, các giàn bán chìm hoặc tàu FPSO sẽ phù hợp hơn vì vừa có khả năng khai thác, vừa xử lý và lưu trữ dầu ngay ngoài khơi. Mỗi loại công trình đều được thiết kế để giải quyết một bài toán kỹ thuật khác nhau tùy theo độ sâu, địa chất và điều kiện môi trường của từng khu vực. Khi đọc các báo cáo của Cơ quan Thông tin Năng lượng Hoa Kỳ EIA, tôi mới hiểu vì sao con người phải đầu tư những công trình khổng lồ như vậy. Dữ liệu của EIA cho thấy, trong nhiều năm qua, khai thác ngoài khơi luôn giữ vai trò quan trọng đối với nguồn cung năng lượng toàn cầu. Riêng báo cáo dựa trên dữ liệu năm 2015 cho thấy, sản lượng ngoài khơi từng chiếm gần 30% tổng sản lượng dầu thế giới. Điều đó cho thấy đại dương vẫn là nơi chứa nhiều nguồn tài nguyên, có giá trị kinh tế lớn. Chính vì vậy, các quốc gia tiếp tục đầu tư vào công nghệ khai thác ngoài khơi, dù chi phí rất cao. Nhìn sang một số quốc gia, tôi thấy một bức tranh rất thú vị. Tại Hoa Kỳ, đặc biệt ở vịnh Mexico, nhiều mỏ dầu nằm dưới vùng nước rất sâu, thúc đẩy sự phát triển của công nghệ khoan nước sâu và các hệ thống điều khiển hiện đại. Ở Việt Nam, mỏ Bạch Hổ trở thành một dấu mốc đặc biệt khi dầu được khai thác thành công. Từ tầng đá móng granite nứt nẻ, một dạng thân chứa khác với nhiều tầng, chứa trầm tích quen thuộc trên thế giới và được xem là thành tựu quan trọng của ngành dầu khí Việt Nam. Mỗi quốc gia có một chiến lược năng lượng khác nhau nhưng đều dựa trên nền tảng công nghệ công trình biển. Đến đây, tôi bắt đầu hiểu rằng mức lương cao không chỉ là việc họ đứng trên một giàn khoan. Thực chất, họ đang vận hành cả một hệ thống công nghiệp có độ phức tạp cực cao giữa đại dương. Vậy, máy móc hiện đại như vậy, tại sao con người vẫn là yếu tố không thể thay thế? Và câu trả lời có lẽ nằm ở chính cuộc sống hàng ngày của những người phải làm việc trên thành phố thép ấy. Nếu hỏi tôi điều gì khiến tôi bất ngờ nhất sau khi đọc hàng loạt báo cáo về ngành dầu khí ngoài khơi, thì đó không phải là kích thước của giàn khoan hay mức lương của các kỹ sư, mà là con người chính là mắt xích quyết định sự an toàn của cả một hệ thống trị giá hàng tỷ đô la. Điều khó nhất khi làm việc trên giàn khoan là phải giữ đầu óc tỉnh táo trong suốt nhiều ngày liên tiếp ở một môi trường mà gần như không có chỗ cho sai sót. Hãy thử tưởng tượng một ngày làm việc của bạn bắt đầu khi xung quanh chỉ có biển, không có đường phố, không có quán cà phê, không có gia đình ở bên. Sau vài phút chuẩn bị, bạn bước vào ca trực kéo dài khoảng 12 giờ. Ngày hôm nay gần như giống hệt ngày hôm qua và ngày mai cũng sẽ tiếp tục như vậy. Nhiều công trình ngoài khơi áp dụng các chu kỳ làm việc như 14 ngày, 21 ngày hoặc lâu hơn, rồi mới luân phiên về đất liền, tùy doanh nghiệp và từng dự án. Điều đó đồng nghĩa với việc cơ thể và tinh thần phải thích nghi với một nhịp sống hoàn toàn khác so với phần lớn chúng ta trên đất liền. Khi đọc các tài liệu của Hiệp hội các nhà sản xuất dầu khí quốc tế IOGP, tôi nhận ra một điều, nhiều tai nạn nghiêm trọng trong ngành này bắt đầu từ các thao tác rất bình thường, một người đứng sai vị trí khi thiết bị đang chuyển động, một vật được nâng lên nhưng không được kiểm soát đúng vùng nguy hiểm, hay một cú trượt chân trên bề mặt làm việc ẩm ướt. IOGP gọi tình huống đó là line of fire, tức là việc vô tình đứng ngay trong tầm ảnh hưởng
của các lực cơ học, thiết bị hoặc dòng năng lượng đang giải phóng. Trong ngành dầu khí, việc nhận diện vùng tử thần này là bài học vỡ lòng bắt buộc, quyết định ranh giới giữa sự sống và cái chết của mỗi kỹ sư. Khi nhìn về Việt Nam, tôi càng thấy điều đó rõ hơn. Các công trình ngoài khơi ở Biển Đông không chỉ chịu tác động của môi trường nước mặn gây ăn mòn, mà còn phải chuẩn bị cho những đợt gió mạnh và bão nhiệt đới theo mùa. Vì vậy, người lao động không chỉ được đào tạo về chuyên môn mà còn phải thường xuyên luyện tập các phương án ứng phó khẩn cấp để bảo đảm an toàn cho con người và công trình khi điều kiện thời tiết thay đổi. Ở Hoa Kỳ, đặc biệt tại khu vực Vịnh Mexico, sau bài học từ Deepwater Horizon, các doanh nghiệp và cơ quan quản lý đã tăng cường các yêu cầu về đánh giá rủi ro, giám sát vận hành và kiểm soát giếng khoan. Dù mục tiêu năng lượng khác nhau, điểm chung mà tôi nhận thấy là những kỹ năng về an toàn, vận hành công trình biển và kỷ luật làm việc vẫn được coi là nền tảng quan trọng nhất. Nếu con người đã được đào tạo kỹ, quy trình rất chặt chẽ, công nghệ ngày càng hiện đại, vì sao lịch sử ngành dầu khí vẫn ghi nhận những thảm họa, làm thay đổi cả tiêu chuẩn an toàn của thế giới? Lịch sử đã chứng minh rằng công nghệ hiện đại không đồng nghĩa với an toàn tuyệt đối. Trước đây, mỗi khi nghe đến một thảm họa ngoài khơi, tôi luôn nghĩ chắc hẳn phải có một thiết bị nào đó bị hỏng hoặc một người nào đó mắc sai lầm nghiêm trọng. Nhưng sự thật lại phức tạp hơn rất nhiều. Trong những hệ thống kỹ thuật hiện đại, tai nạn thường là kết quả của nhiều lớp bảo vệ lần lượt mất tác dụng, giống như nhiều cánh cửa an toàn cùng bị mở ra trong một khoảng thời gian rất ngắn. Điều này thể hiện rất rõ trong báo cáo điều tra về thảm họa Deepwater Horizon năm 2010 tại Vịnh Mexico. Theo Ủy ban An toàn Hóa chất Hoa Kỳ, CSB, đây không phải là hậu quả của một lỗi riêng lẻ, mà là chuỗi sự kiện liên tiếp liên quan đến việc đánh giá kết quả thử nghiệm áp suất, kiểm soát giếng khoan và sự thất bại của nhiều rào cản kỹ thuật trong cùng một thời điểm. Khi từng lớp bảo vệ không còn phát huy đúng vai trò của mình, một sự cố kỹ thuật đã nhanh chóng phát triển thành thảm họa, có ảnh hưởng rất lớn đến con người, môi trường và toàn ngành dầu khí. Đến đây, tôi mới hiểu vì sao ngành dầu khí luôn nhắc đến thiết bị có tên Blowout Preventer hay BOP. Nhiều người gọi đây là van cứu mạng của giếng khoan, nhưng chính xác hơn, BOP là một trong những rào cản kỹ thuật quan trọng nhất được thiết kế để cô lập giếng trong tình huống khẩn cấp. Và ngay cả thiết bị quan trọng này cũng không bao giờ được xem là hoàn hảo. Vì vậy, toàn bộ hệ thống an toàn không đặt niềm tin vào một thiết bị duy nhất mà được xây dựng theo triết lý nhiều lớp bảo vệ độc lập, từ thiết kế, kiểm tra, bảo trì cho đến đào tạo con người. Điều đó khiến tôi nhận ra, an toàn không phải là công nghệ hiện đại thì tai nạn sẽ không xảy ra, mà là chuẩn bị nhiều lớp bảo vệ dự phòng, để nếu một lớp bảo vệ thất bại thì vẫn còn những lớp khác đủ khả năng ngăn hậu quả lan rộng. Khi tìm hiểu, tôi thấy bài học khác còn đáng giá hơn. Sau thảm họa Piper Alpha năm 1988 tại biển Bắc khiến 167 người thiệt mạng, Vương quốc Anh đã thay đổi căn bản cách quản lý an toàn ngoài khơi. Hệ thống Safety Case được áp dụng, yêu cầu đơn vị vận hành phải chứng minh rằng họ đã nhận diện các nguy cơ lớn và giảm rủi ro xuống mức thấp nhất có thể đạt được một cách hợp lý theo nguyên tắc ALARP. Điều này có nghĩa là doanh nghiệp không chỉ tuân thủ quy định trên giấy mà phải liên tục chứng minh rằng các biện pháp bảo vệ vẫn thực sự hiệu quả trong suốt quá trình vận hành. Đó cũng là lý do nhiều nhân sự làm việc ngoài khơi phải trải qua các chương trình đào tạo theo chuẩn OPITO như BOSIET và HUET trước khi ra công trình, đặc biệt khi việc di chuyển được thực hiện bằng trực thăng. Mục tiêu của các khóa học này để người lao động hình thành phản xạ đúng trong những tình huống khẩn cấp mà không ai mong muốn xảy ra. Nhìn về thực tế hôm nay, tôi thấy những bài học đó vẫn còn nguyên giá trị. Tại Hoa Kỳ, các yêu cầu về quản lý rủi ro và kiểm soát giếng ngoài khơi đã được siết chặt sau Deepwater Horizon. Ở Việt Nam, các công trình trên Biển Đông luôn phải xây dựng phương án ứng phó với điều kiện thời tiết khắc nghiệt và môi trường biển có tính ăn mòn cao. Nhưng nếu tất cả những điều đó đều cần thiết, thì mức lương cao mà chúng ta vẫn thường nhắc đến là phần thưởng hay là sự bù đắp cho những trách nhiệm mà rất ít người sẵn sàng gánh vác? Câu trả lời sẽ nằm ở phần cuối cùng của hành trình này. Và rồi tôi nhận ra, câu trả lời cuối cùng chưa bao giờ nằm ở con số trên bảng lương. Sau khi đọc rất nhiều tài liệu và báo cáo về ngành dầu khí ngoài khơi, khiến tôi thay đổi cách nhìn về giá trị của một nghề nghiệp. Thu nhập của người lao động ngoài khơi có thể cao hơn nhiều công việc trên đất liền, nhưng luôn phụ thuộc vào vị trí, kinh nghiệm, doanh nghiệp, điều kiện làm việc và diễn biến của thị trường năng lượng, chứ không có một mức cố định cho tất cả mọi người. Lần tới, khi nghe ai đó nói người làm giàn khoan được trả lương rất cao, tôi sẽ không còn chỉ nghĩ đến tiền. Tôi nghĩ đến những ca trực kéo dài, những quy trình an toàn được luyện tập đến mức trở thành phản xạ và những con người đang âm thầm giữ cho cả một hệ thống khổng lồ vận hành ổn định giữa đại dương. Và có lẽ đó mới là giá trị thật sự mà mức lương ấy đang phản ánh. Từ những bài học sau Deepwater Horizon tại Hoa Kỳ đến kinh nghiệm vận hành trong điều kiện Biển Đông của Việt Nam, tôi thấy một điểm chung rất rõ, không có hệ thống nào an toàn chỉ nhờ máy móc.
Công nghệ có thể ngày càng tiên tiến, nhưng kiến thức, kỷ luật và tinh thần trách nhiệm của con người mới là nền tảng giúp những hệ thống phức tạp vận hành bền vững. Có lẽ đây cũng là bài học mà mỗi chúng ta đều có thể áp dụng vào cuộc sống. Chúng ta thấy một người thành công và nghĩ họ gặp may. Thấy một nghề có thu nhập cao và nghĩ đó là điều đáng mơ ước. Nhưng phía sau mỗi thành quả thường là vô số giờ học tập, rèn luyện, những quy trình được tuân thủ nghiêm túc và rất nhiều quyết định đúng được lặp đi lặp lại mỗi ngày. Nếu có cơ hội làm một công việc có thu nhập rất cao nhưng phải đánh đổi nhiều thời gian xa gia đình, áp lực lớn và trách nhiệm rất nặng, bạn có lựa chọn không? Hãy chia sẻ câu trả lời của bạn ở phần bình luận để mọi người cùng trao đổi và tham khảo nhé. Nếu bạn thấy video này mang đến cho mình một góc nhìn mới, hãy xem tiếp những video đang có trên DECODE 360 Lab. Và đừng quên nhấn đăng ký kênh để ủng hộ kênh có thêm động lực tiếp tục làm những video chất lượng hơn. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại.